Chủ đề 1: Nền kinh tế và các chủ thể của nền kinh tế. Bài 1: Các hoạt động kinh tế cơ bản trong đời sống xã hội. Trước khi tìm hiểu nội dung chính của bài, chúng ta cùng xem video Vì sao nhà nước không in thật nhiều tiền trong kênh của cô giáo Mignon. Sau khi xem video, chúng ta tìm được câu trả lời. Nhà nước không in nhiều tiền giấy vì tiền giấy không có giá trị nội tại. Thực chất tiền giấy là dùng để trao đổi. Nếu lượng tiền trong lưu thông nhiều và số lượng hàng hóa ít thì việc in nhiều tiền giấy sẽ có nguy cơ lạm phát. Tiếp theo, các em cùng quan sát các bức tranh trên màn hình. Em hãy kể tên các hoạt động kinh tế đang diễn ra hàng ngày và chia sẻ vai trò của hoạt động này đối với đời sống xã hội. Bức tranh 1: Hoạt động nuôi trồng thủy sản. Bức tranh 2: Hoạt động bán hàng. Bức tranh 3: Hoạt động nấu ăn. Bức tranh 4: Công nhân may sản xuất quần áo. Bức tranh 5 là hoạt động mua sắm. Vai trò của các hoạt động kinh tế. Hoạt động sản xuất nông nghiệp có vai trò tạo ra sản phẩm để phục vụ cho con người. Hoạt động tiêu dùng hàng hóa có vai trò thúc đẩy sản xuất phát triển. Hoạt động trao đổi hàng hóa có vai trò là cầu nối sản xuất với tiêu dùng. Hoạt động phân phối hàng hóa có vai trò là cầu nối sản xuất với tiêu dùng. Như vậy, các em thấy mỗi hoạt động kinh tế đều có vai trò quan trọng trong sự phát triển kinh tế. Chúng ta sẽ đi tìm hiểu hoạt động đầu tiên, đó là hoạt động sản xuất. 1. Hoạt động sản xuất. Các em hãy quan sát các hình ảnh sau và trả lời câu hỏi. Em hãy mô tả nội dung hoạt động sản xuất trong các hình ảnh và cho biết hoạt động đó có đóng góp gì cho đời sống xã hội. Nhìn vào bức tranh đầu tiên, các em thấy có hình ảnh người công nhân đang vận hành dây chuyền sản xuất ô tô. Hoạt động này có vai trò tạo ra phương tiện đi lại cho xã hội. Còn nhìn vào bức tranh thứ hai thì các em thấy hình ảnh người nông dân đang thu hoạch lúa. Hoạt động này có vai trò tạo ra lương thực, thực phẩm để nuôi sống con người. Từ đó chúng ta đưa ra khái niệm hoạt động sản xuất là hoạt động con người sử dụng các yếu tố sản xuất để tạo ra các sản phẩm đáp ứng nhu cầu của đời sống xã hội. Hoạt động sản xuất đóng vai trò là hoạt động cơ bản nhất trong các hoạt động của con người, quyết định đến các hoạt động phân phối, trao đổi và tiêu dùng. Các em cùng chuyển sang phần 2, hoạt động phân phối, trao đổi. Để hiểu rõ về hoạt động phân phối và trao đổi, các em cùng đi nghiên cứu thông tin ở sách giáo khoa trang 7. Thông tin 1, câu hỏi như sau. Ban giám đốc công ty X đã quyết định phân bổ nguồn lực sản xuất và phân chia kết quả sản xuất như thế nào? Quyết định này mang lại kết quả gì cho doanh nghiệp và người lao động? Ban giám đốc đã phân bổ các nguồn lực sản xuất áo sơ mi nam để xuất khẩu. Và kết quả của quyết định này là tăng lương thưởng cho người lao động. Người có đóng góp nhiều cho công ty giúp mọi người phấn khởi, thi đua lao động sản xuất. Thông tin 2, câu hỏi như sau. Trong thông tin trên, người dân xã Cán Cấu đến chợ để làm gì? Việc duy trì hoạt động trao đổi ở chợ Cán Cấu có vai trò gì đối với đời sống của người dân nơi đây? Trả lời. Người dân xã Cán Cấu đến chợ để trao đổi hàng hóa, mua sắm vật dụng cho sinh hoạt và sản xuất. Việc duy trì chợ phiên là nét đẹp văn hóa, là nơi giao thương mua bán của người dân nơi đây. Từ việc nghiên cứu các thông tin trên, chúng ta đưa ra khái niệm. Phân phối là hoạt động phân chia các yếu tố sản xuất cho các ngành sản xuất, các đơn vị sản xuất khác nhau để tạo ra sản phẩm. Đó gọi là phân phối cho sản xuất. Và phân chia kết quả sản xuất cho tiêu dùng, gọi là phân phối cho tiêu dùng. Còn trao đổi là hoạt động đưa sản phẩm đến tay người tiêu dùng, bao gồm cả tiêu dùng cho sản xuất và tiêu dùng cho sinh hoạt. Vai trò của phân phối và trao đổi là phân phối thúc đẩy sản xuất phát triển nếu quan hệ phân phối phù hợp, đồng thời có thể kìm hãm sản xuất và tiêu dùng khi nó không phù hợp. Còn trao đổi giúp người sản xuất bán được hàng, duy trì và phát triển được hoạt động sản xuất
và người tiêu dùng mua được thứ mình cần, đáp ứng được nhu cầu tiêu dùng. Chúng ta cùng chuyển sang phần 3, hoạt động tiêu dùng. Quan sát hai bức tranh trên màn hình, các em thấy ở bức tranh 1, gạo được sử dụng với mục đích để con người tiêu dùng trực tiếp. Còn ở bức tranh 2, gạo được sử dụng làm đầu vào cho một hoạt động kinh tế khác, đó là hoạt động kinh doanh quán cơm bình dân. Các em cùng tiếp tục nghiên cứu thông tin trong sách giáo khoa trang 8 và trả lời câu hỏi. Dịch bệnh COVID-19 khiến hoạt động tiêu dùng thay đổi như thế nào? Những thay đổi của hoạt động tiêu dùng có tác dụng gì đến đời sống xã hội? Trả lời. Dịch bệnh COVID-19 khiến hoạt động tiêu dùng thay đổi, chuyển sang các mặt hàng bảo vệ sức khỏe, thói quen tiêu dùng, mua hàng online nhiều hơn. Những thay đổi đó vừa tác động tích cực, thúc đẩy một số ngành sản xuất phát triển, nhưng cũng có tác động tiêu cực, đó là một số ngành sản xuất không phát triển được và phải đóng cửa. Qua đó chúng ta kết luận, tiêu dùng là hoạt động con người sử dụng các sản phẩm, hàng hóa, dịch vụ để thỏa mãn nhu cầu sản xuất và sinh hoạt. Vai trò của tiêu dùng là: 1. Xác định số lượng, cơ cấu sản phẩm. 2. Là đơn đặt hàng của xã hội đối với sản xuất. 3. Tiêu dùng được coi là mục đích của sản xuất. 4. Thúc đẩy mở rộng sản xuất nếu như sản phẩm tiêu thụ được. Và 5. Là kìm hãm sản xuất nếu sản phẩm chậm tiêu thụ. Mối quan hệ giữa sản xuất, phân phối, trao đổi và tiêu dùng. Sản xuất là gốc, có vai trò quyết định đến các hoạt động khác. Còn tiêu dùng là mục đích, là động lực của sản xuất. Hoạt động phân phối và trao đổi giữ vai trò là cầu nối sản xuất với tiêu dùng, có tác động đến cả sản xuất và tiêu dùng. Sau khi nghiên cứu nội dung bài học, chúng ta sẽ cùng nhau luyện tập. Các em mở sách giáo khoa trang 9. Bài 1. Em hãy đọc các trường hợp sau để trả lời câu hỏi. Câu hỏi 1. Em hiểu thế nào là sản xuất xanh? Câu hỏi 2. Việc thực hiện sản xuất xanh sẽ mang lại lợi ích gì cho doanh nghiệp và xã hội? Gợi ý trả lời. Sản xuất xanh là việc áp dụng các giải pháp tiết kiệm năng lượng như sử dụng nguyên vật liệu, phương tiện tiêu thụ ít điện năng, điện mặt trời, không gây ô nhiễm môi trường, v.v. Sản xuất xanh mang lại lợi ích cho doanh nghiệp như tiết kiệm chi phí, hạ giá thành sản phẩm, tăng lợi thế cạnh tranh. Sản xuất xanh thúc đẩy sự phát triển bền vững của nền kinh tế. Thông tin B. Do ảnh hưởng của dịch bệnh, nhiều doanh nghiệp gặp khó khăn nên phải thu hẹp sản xuất, kéo theo nhiều lao động mất việc làm. Doanh nghiệp Y chọn giải pháp thương lượng với người lao động cùng chia sẻ khó khăn với doanh nghiệp. Mỗi người chỉ đi làm nửa thời gian và hưởng mức lương bán thời gian. Sau khi sản xuất ổn định sẽ được hưởng đầy đủ mức lương. Giải pháp điều chỉnh hoạt động phân phối thu nhập của doanh nghiệp Y mang lại lợi ích gì cho doanh nghiệp và người lao động? Hướng dẫn trả lời. Giải pháp điều chỉnh hoạt động phân phối thu nhập của doanh nghiệp Y giúp doanh nghiệp tiếp tục duy trì được hoạt động sản xuất, giữ chân được người lao động. Người lao động sẽ tiếp tục có việc làm, có thu nhập tuy thấp nhưng vẫn duy trì được cuộc sống, giữ được việc làm ổn định. Câu hỏi ở thông tin C. Em hãy cho biết bán hàng trực tuyến thuộc hoạt động kinh tế nào? Hình thức bán hàng này có tác động tích cực và tiêu cực như thế nào đến đời sống xã hội? Câu hỏi 2. Theo em có biện pháp nào để hạn chế tác động tiêu cực của hình thức bán hàng trực tuyến? Gợi ý trả lời. Bán hàng trực tuyến là hoạt động trao đổi. Ưu điểm là giảm được chi phí mặt bằng nguồn nhân lực và cũng có nhiều tiện lợi cho người tiêu dùng. Tuy nhiên, bán hàng trực tuyến cũng có hạn chế, đó là mất thời gian chờ đợi để nhận hàng hóa. Và sản phẩm nhận được nhiều khi bị kém chất lượng do không được xem hàng trực tiếp. Để hạn chế được những tiêu cực của hoạt động này, nhà nước đã tăng cường quản lý các trang thương mại điện tử, tăng cường chế tài xử phạt các vụ việc ảnh hưởng xấu đến quyền lợi người tiêu dùng. Phía người tiêu dùng cũng cần tìm những cửa hàng uy tín để mua hàng. Thông tin D. Hiện nay việc sử dụng các sản phẩm được sản xuất từ nhựa ngày càng trở nên phổ biến.
Số lượng bao bì nhựa, túi ni lông, ống hút nhựa vân vân sử dụng ngày càng gia tăng, dẫn đến lượng rác thải cũng tăng dần theo từng năm. Câu hỏi 1. Theo em, hoạt động tiêu dùng nêu trên có ảnh hưởng gì đến đời sống xã hội? Câu hỏi 2. Hãy đề xuất biện pháp để khắc phục hạn chế của hoạt động tiêu dùng này. Gợi ý trả lời. Hoạt động tiêu dùng các sản phẩm làm từ nhựa gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng và ảnh hưởng nhiều đến đời sống xã hội. Vì vậy, cần có biện pháp để giảm bớt việc sử dụng này như thay đổi thói quen dùng sản phẩm nhựa, thay vào đó là sử dụng các vật dụng làm từ chất liệu dễ phân hủy như gỗ, giấy, lá, cỏ, vân vân. Bài tập 2. Em hãy đưa ra lời khuyên cho các nhân vật trong tình huống sau. Phần A. Chị Hờ có ý định mở một xưởng sản xuất quần áo thời trang, làm giả sản phẩm của một số thương hiệu nổi tiếng đang được người tiêu dùng ưa chuộng. Theo em, chị Hờ có nên thực hiện dự định này không? Vì sao? B. Bố mẹ N có ý định mở một quán trò chơi điện tử trực tuyến ngay gần cổng trường trung học phổ thông, với mong muốn sẽ thu hút được đối tượng khách hàng là các bạn học sinh. Nếu là N, em sẽ nói gì với bố mẹ trong hoạt động kinh doanh này? Gợi ý giải quyết tình huống A. Việc làm giả sản phẩm một số thương hiệu nổi tiếng là vi phạm pháp luật về cạnh tranh, nên chị Hờ không nên làm như vậy. Tình huống B. Nếu là N, em sẽ nói với bố mẹ rằng các bạn học sinh rất ham chơi trò chơi điện tử. Bố mẹ kinh doanh vì muốn thu được nhiều tiền từ học sinh trốn học, bỏ tiết để chơi điện tử là không nên. Bài học của chúng ta đến đây là hết. Cô giáo Mignon trân trọng gửi lời cảm ơn đến quý vị khán giả và các em học sinh. Xin được hẹn quý vị và các em ở những video sau.